Vì sao lịch sử danh vọng của Đàm Tùng Vận lại cay đắng đến thế? Từ khi cô bất ngờ mất mẹ ở tuổi 28, Đàm Tùng Vận nổi lên trong làng giải trí với khuôn mặt baby và từng bị nghi ngờ. Mẹ anh đột ngột qua đời và sự nghiệp của anh gặp nhiều khó khăn. Nhưng cô ấy đã mạnh mẽ đối mặt với nghịch cảnh và tiếp tục trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình và cuối cùng đã được công nhận. Năm nay 34 tuổi, sự nghiệp đang trên đà thăng tiến nhưng các mối tình vẫn trống rỗng. Bộ phim truyền hình mới, Em đẹp hơn ánh sao, đang rất được mong chờ. Sinh ra trong một trường cao đẳng nghệ thuật truyền thống và gia nhập làng giải trí, anh bị nghi ngờ vì khuôn mặt baby, bẩm sinh và sự thật về cái chết của mẹ anh thật cảm động. Cô là nữ diễn viên trẻ mà ngay cả Hoàng Lê và He Ji-ong cũng lạc quan. Cô được khán giả khen ngợi là trường phái diễn xuất thế hệ mới. Thực tế, ngoại hình của cô không nổi bật giữa các mỹ nhân làng giải trí trong nước nhưng khuôn mặt baby khiến cô nổi bật trong làng giải trí trong nước. Channe trong The Legend of Chân Huân từng khiến vô số khán giả chú ý. Với khả năng diễn xuất xuất sắc của mình, cô gái 20 tuổi đã thể hiện một cách sống động sự ngây thơ, chân thật và tốt bụng của một cô gái 15 tuổi. Tuy nhiên, ngoài đời cô không đạt được điều mình mong muốn. Mẹ cô đột ngột qua đời, sự nghiệp của cô đi vào bế tắc và hàng loạt bất hạnh kéo theo. Lúc này, cô đã 34 tuổi nhưng vẫn cô đơn. Cô lớn lên trong bi kịch, bây giờ đối mặt với nghịch cảnh như vậy, liệu cô còn có thể vượt lên chính mình? Người tốt phải chịu nhiều gian khổ. Năm 2018, khi mọi người đang đắm chìm trong niềm vui đón giao thừa thì Đàm Tùng Vận nhận được tin buồn về cái chết của mẹ cô. Cùng ngày, mẹ của Đàm Tùng Vận cũng đang đi dạo trên phố cùng một vài người bạn để đón năm mới. Tuy nhiên, một điều bất ngờ đã xảy ra. Một chiếc ô tô lao nhanh tông vào nhiều người khiến 3 người bị thương, trong đó mẹ của Tân là người bị thương nặng nhất. Ca phẫu thuật khẩn cấp ngay lập tức được thực hiện vào đêm hôm đó. Đàm Tùng Vận đã nhanh chóng đến bệnh viện ngay khi biết tin. Khi nhìn mẹ trên giường bệnh, nỗi lo lắng của cô biến thành lời cầu nguyện vô tận. Con sẽ đánh đổi bất cứ thứ gì chỉ để mẹ thức dậy, mẹ à. Ai có thể ngờ rằng loại cảnh vốn chỉ có trong phim truyền hình này lại có thể xảy ra với cô. Thật không may, số phận đã không đáp lại lời cầu nguyện của cô. Dù đã nỗ lực hết mình suốt gần 1 tháng trời để giải cứu nhưng mẹ cô vẫn không thoát khỏi bàn tay thần chết. Vào lúc đó, hiện thực tàn nhẫn đập tan mọi ảo tưởng của cô. Mọi thứ về mẹ cứ hiện lên trong tâm trí cô như một vòng quay ngựa gỗ. Trong suy nghĩ của cô, mẹ cô là một người phụ nữ xinh đẹp và tốt bụng truyền thống của Trung Quốc, sẵn sàng làm bất cứ điều gì miễn là con gái bà vui vẻ. Khi Đàm Tùng Vận còn nhỏ, vì sống trong một gia đình chu đáo nên ngày lễ mà cô mong chờ nhất là ngày thiếu nhi. Vào ngày này, nó có thể nhận quà từ cha mẹ, tụ tập với bạn bè và cùng nhau kỷ niệm niềm vui của ngày lễ này. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, cậu bé Tan Song lần 11 tuổi dần phải xa cha mẹ vì phải tập trung vào việc học múa. Vì lý do ấy, bố mẹ cô đã viết thư xin lỗi bày tỏ sự tiếc nuối trong lòng vì không thể ở bên cô. Lớn lên trong một gia đình yêu thương như vậy, có lẽ khó mà cảm thấy chán nản. Khi Đàm Tùng Vận nói với bố mẹ rằng cô muốn trở thành diễn viên, họ không phản đối mà còn rất ủng hộ. Mặc dù gia đình Đàm Tùng Vận không giàu có nhưng để không làm con gái mất tự tin, bố mẹ cô vẫn âm thầm làm việc chăm chỉ vì cô. Năm 2007, Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng nhận được thông báo từ Nortel và Đàm Tùng Vận cũng đang có những bước tiến tới mục tiêu của mình. Cầm giấy báo nhập học trên tay, cô không khỏi nhớ tới khoản học phí khổng lồ, trong lòng có chút bất an. Tuy nhiên, cha mẹ cô đã trở thành chỗ dựa vững chắc nhất cho cô. Với sự hỗ trợ của họ, cô bước vào cánh cửa Nortel không chút do dự. Nếu một cô gái bình thường không có mối quan hệ, không có lý lịch thì làm sao có thể nổi bật trong làng giải trí? Bước vào thế giới giải trí và khám phá thế giới, cô thiếu nguồn lực và sự hỗ trợ nên chỉ có thể lang thang,
giữa các phi hành đoàn lớn, đóng một số vai trò không quan trọng. Một số nhân vật thậm chí còn vô tình bị phát hiện do tương tác với các bạn cùng lớp, giống như cô bé trong Me Love Ear. Khi giám đốc đang nói chuyện điện thoại với bạn cùng lớp Lin Joen, họ tình cờ cùng nhau đi phỏng vấn và được giám đốc chọn. Dù đã xuất hiện trong nhiều tác phẩm nhưng danh tiếng của cô trong ngành vẫn luôn mờ nhạt. Tuy nhiên, khuôn mặt baby tự nhiên của cô cuối cùng đã thu hút sự chú ý của Trân Xiao Long và cô đóng một vai quan trọng trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Trấn Hoàn Huyền năm đó. Dù không đảm nhận nhiều vai diễn trong phim nhưng tính cách ngây thơ, tốt bụng của cô vẫn gây ấn tượng mạnh với nhiều người xem. Diễn xuất tuyệt vời của cô trong The Legend of Trân Huân đã giúp cô nhận được sự yêu ái của nhiều đạo diễn, trong đó có những tên tuổi lớn trong ngành như Trần Khải Ca và Tôn Kiến Quân. Tuy cô chỉ đóng vai phụ trong phim nhưng những cơ hội này lại là những giây phút học hỏi quý giá đối với những người mới như cô. Vì có vẻ ngoài ngọt ngào như búp bê nên cô thường xuyên xuất hiện trong nhiều bộ phim thần tượng dành cho giới trẻ. Đặc biệt, The Best of US đóng chung với Lưu Hạo Nhiên đã gợi lại cho mọi người những ký ức đẹp đẽ về mối tình ngu dốt thời đi học. Từ Tornado Girl đến Blowing Web, sự nghiệp diễn xuất của cô dần chìm đắm trong sóng gió của phim truyền hình thanh xuân. Tuy nhiên, ngay sau đó, rắc rối cũng nảy sinh. Vì Đàm Tùng Vận thường xuyên thể hiện hình tượng, khuôn mặt trẻ con, nên sự nghiệp diễn xuất của cô dần bị thu hẹp, thậm chí kỹ năng diễn xuất của cô cũng bắt đầu chững lại. Để nâng cao khả năng diễn xuất, cô còn tham gia The Birth of an Actor, mong nhận được sự hướng dẫn từ các tiền bối. Kể từ khi mẹ qua đời, Đàm Tùng Vận đã toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp, không ngừng trau dồi kỹ năng diễn xuất và nâng cao năng lực của mình. Cuối cùng vào năm 2020, In the Name of Family, do cô hợp tác với Song Wei Long đã được phát hành và trở nên phổ biến trên Internet ngay khi được phát sóng. Bộ phim này không chỉ khiến cô nổi tiếng mà còn lọt vào danh sách top 10 diễn viên được yêu thích nhất, mặc dù từng hợp tác với nhiều sao nam, trong đó có các nam thần như Ngô Lỗi, Trương Tân Thành, Cảnh Bách Nhiên, nhưng cô chưa từng xịt căng đan với ai. Bây giờ cô đã 34 tuổi nhưng cô vẫn cô đơn về mặt tình cảm. Tuy nhiên, về mặt sự nghiệp, cô đã dấn thân vào con đường nữ anh hùng của riêng mình. Tác phẩm mới nhất của cô, You Are More Beautiful Than the Starlight, là một tác phẩm đầy kịch tính, nữ anh hùng. Trong bộ phim này, Đàm Tùng Vận vào vai một cô gái lang thang phương Bắc không muốn chìm vào cuộc sống thoái hóa. Để thay đổi hiện trạng, cô kiên quyết dấn thân vào biển sâu khởi nghiệp. Trong quá trình theo đuổi sự nghiệp, cô gặp Hàn Đình, người vừa là sếp vừa là người yêu của cô. Một người là nhà đầu tư thành công, người còn lại là người mới vào làm việc. Giữa họ sẽ nảy sinh những tia lửa gì? Hy vọng chương trình này sẽ làm cho tên tuổi của cô được biết đến và những năm tháng đau khổ của cô sẽ sớm dẫn đến thời điểm nổi tiếng. Sau cơn bão, cầu vồng xuất hiện, mong mẹ Tan sẽ phù hộ cho Đàm Tùng Vận trên thiên đường và cho cô ấy có một ngày mai tốt đẹp hơn. Người đã qua đời lâu rồi không thể nhớ lại quá khứ. Tôi hy vọng rằng ở kiếp sau, như Đàm Tùng Vận mong muốn, hai mẹ con có thể trao đổi thân phận để cô có thể đóng vai mẹ và gánh vác mọi trách nhiệm.